Mình là nạn nhân của kẹt bao góc. Giá kẹt mà như giá vàng vậy á, lúc lên lúc xuống, lúc mua thì bị đôn, lúc bán thì bị lỗ. Con lấy bút thì mua cả đống, mà kẹt thì có chút quét à. Mua kẹt ọp thì có xíu tiền không mua nổi, mà mua Lomo thì bị người ta khinh. Nhiều lúc người ta mua cái kẹt có mấy chục ngàn rồi mà offer phí đó cả chục cả trăm ngàn. Tiền đầu tư vô thì không có nhiều hết trơn á, mà toàn bị scam không à. Nhiều lúc cái kẹt nó cũng xấu quắc luôn, nhưng mà mình phải khen xin tại vì đó là bát của mình. Nhiều lúc mua kẹt á, cái tiền ship nó còn cao hơn cái tiền bao góc nữa. Mua kẹt cho cố, xong rồi lên cái lúc red á không ai thèm mua luôn. Kẹt thì không xô nổi cái nào hết trơn á, mà đồ gói thì phải nhập một tuần một lần mới chịu. Ngồi học trên bàn á mà đâu lo học đâu, lo ngắm kẹt bao góc không à. Hỏi sao lúc nào cũng điểm thấp, nhưng mà không sao vì mình lên nô lệ của bao góc.